Vân chuẩn bị nguyên liệu cho nồi cháo hàu hôm nay đây. Vân dùng gạo hạt tròn cho cháo ra dẻo và mềm hơn, hoặc dùng 2/3 gạo hạt dài và 1/3 nếp để cháo mềm và thơm hơn. Trong video cơm hàu tay cầm của Vân, có bạn hỏi mua hàu như thế này ở đâu. Vân trả lời ở đây luôn là mấy hộp hàu này hay được đặt chung với chỗ cá biển các loại trong chợ Mỹ ha. Một hộp hàu như vậy là nửa bao. Hôm nay Vân dùng 2 hộp cho nồi cháo. Đổ hàu ra rổ cho ráo nước. Đây là một bao hàu. Vân ướp với 1 muỗng cà phê muối. Ướp với muối làm hàu ra nước và săn cứng lại. Nước hàu với muối lại ngấm trở lại vào trong thịt hàu, làm cho hàu có vị mặn mà, ăn sẽ ngon hơn. Trộn hàu với muối cho đều rồi để yên cho ngấm. Một lon đông gạo này là 3/4 cúp đo lường của Mỹ ha. Vân xả sơ gạo cho sạch lớp bột mịn cũ lâu ngày bám bên ngoài hạt gạo này đi nè. Xong để cho thật ráo nước. Gọt vỏ gừng cho sạch ha. Gừng này Vân chỉ dùng để bỏ lên trên tô cháo khi ăn. Bởi vì Vân dùng nước nấu từ xương đã có vị gừng rồi. Vân dùng cái bằng bào này bào sợi ra cho nhuyễn, nhưng thái sợi chỉ bằng dao cũng được ha. Thái càng nhuyễn thì ăn sẽ ngon hơn. Hành lá cắt phần gốc để riêng vì phần gốc này lâu chín hơn và hăng hơn. Phần lá cắt nhỏ. Hành lá này sẽ được bỏ vào sau cùng. 1/4 củ hành tây. Hành tây Vân cũng cắt nhỏ ra. Bỏ hành vào cho cháo thơm và ngọt nước. Vân không ăn bột ngọt, bột nêm nên Vân thích cho thêm rau củ vào để thức ăn được ngọt tự nhiên, mà lại tốt cho cơ thể nữa. 1 củ hành ta. Món ăn Việt Nam lúc nào cũng dùng hành ta nên không bỏ vào tự nhiên sẽ thấy thiếu thiếu. Vân gọt vỏ sạch rồi cắt đôi và đập dập như vậy. 2 tép tỏi cũng đập dập. Vân dùng nồi áp suất để nấu cháo cho nhanh, ngon mà tiện ha. Bấm nút này là nút saute để xào. Khi nồi báo hot như thế này là cho dầu vào. Vân cho dầu vào khoảng nửa muỗng tablespoon, rồi cho hành tây đã cắt nhỏ vào. Rắc vào tí xíu muối cho hành nhanh vàng và thơm ngon hơn. Hành tây thơm và hơi vàng thế này thì cho tỏi và cả miếng gừng nhỏ sót lại sau khi bào vào luôn. Cho gạo đã ráo nước vào nè. Xào cho gạo thấm với dầu và hành tỏi cho thơm hạt gạo. Nấu cháo không xào gạo vẫn ok ha, nhưng làm thêm bước xào thì cháo sẽ ra thơm ngon hơn. Vân dùng nước nấu từ xương và rau củ. Cách nấu nước dùng từ xương sao cho ngon và chất lượng các bạn xem video trong link ha. Đây là 4 cúp nước dùng. Lượng nước các bạn điều chỉnh sao cho vừa với cách ăn uống của gia đình của mình. Vân thì cứ 1 lon đông gạo, Vân dùng 4 cúp nước là cháo ra đặc vừa. Sau đó nếu cần thì Vân chêm thêm nước. Khuấy cho đều và nhớ cạo đáy nồi khi khuấy để không có cái gì bám vào đáy nồi ha. Bởi vì nồi áp suất nó sẽ tự động ngưng tăng áp suất và ngừng nấu khi có dấu hiệu đáy nồi bị cháy. Đậy nắp lại và nhớ đặt nút khóa khí lên trên để khóa hơi khí lại thì nồi mới nấu bằng áp suất được ha. Bấm cancel để hủy chức năng xào. Rồi bấm nút có chữ porridge để nấu cháo. Còn lại thì đầu bếp cứ việc ngồi chơi xơi nước cho đến khi nồi hạ áp suất hoàn toàn. Chữ LO trên nồi như thế này có nghĩa là lâu và 32 là nồi đã có 32 phút hạ áp suất. Vân không biết nút khóa khí đã rớt xuống khi nào, nhưng sau 32 phút thì nó đã rớt xuống rồi. Vân mở nắp ra được rồi. Hạt gạo nở bung ra rất vừa khéo rồi ha. Vân sẽ múc ra một ít phần cháo đặc này cho người thích ăn đặc như vậy. Còn lại Vân cho thêm nước vào, bởi vì Vân thích ăn cháo lỏng. Lượng nước cho vào thì tùy vào độ đặc lỏng muốn ăn.
bấm nút saute này để nấu cho nồi sôi trở lại. Nếm thử vừa miệng ăn chưa? Nếu cần thì Vân thêm muối và nêm nhạt một tí. Rồi khi ăn chan vào tí xíu nước mắm là vừa khéo. Vân không nêm mắm vào nồi và tiếp tục nấu, vì mắm nấu lên bị phân hủy ra làm cho món ăn có vị như bị chua, rất khó ăn. Nêm xong thì Vân cho hào vào, cho hành vào luôn. Hào rất là nhanh chín, từ lúc cho hào vào chỉ cần nấu thêm 3 phút là hào chín rồi. Cao tay là 5 phút thôi ha. Thỉnh thoảng khuấy để đáy nồi không bị cháy. Cho hào vào đợi 3 phút là Vân cho giá vào. Cho hành lá vào luôn. Khuấy cho đều và bấm nút cancel cho nồi ngừng nấu. Xong rồi, múc ra tô và ăn thôi. Vân hy vọng các bạn đã thích video và nhiệt tình ủng hộ Vân bằng cách bấm nút like và share cho Vân có thêm động lực làm thêm nhiều video ha. Cho lên tí gừng nếu thích nè. Cho ớt lên nếu thích ăn ớt. Trước khi ăn xay tiêu lên cho thơm. Vắt tí chanh vào ăn cho ngon ha. Các bạn nhớ đăng ký theo dõi kênh để nhận video mới món ngon nhà làm từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn. Hàu chín vừa khéo, rất ngọt và vừa ăn.